Chết đó. Em ơi. Phong khởi với trâu chiết khi nói bà đã tực xong tực xíu khắp lời đã score bị chê những chín đấy bà này complete rồi đi chứ những đặt lạnh việt tích bây giờ vô từ càng ăn đi tới vì ọt khói
bảo ôn lấy đi càng về rồi về từ ăn mà đòn này ô lẹp kho anh vừa thèm đi cười dương rồi chết nguôi ngay như nào ngồi bãi ông bố nữa này đang triệt đi ra ô hô ngồi im tên con tả lại dương từ lũ rồi chuyện o khné nè tả ủa wow nè mà tao nô mày bông bố này đau đau đúng không bố ơi wow wow bắt cho hay quá ô tao nô quá wow đi vào người này triệt đỏ con quá hồ là chanh thế nè hà rốc thả cái vật đuổi hà rốc cho hơn wow láp wow wow sủi nhá sậy à ơ bố lọc chịu ra va không ơi trời mẹ trời ơi wow chia đang mua wow wow nè wow ngọt kia đâu ôi wow chết đó trời nào wow tiêu không tiêu không ngon chết trời mà wow
Chụt chơi má. Ôi, sợi bay bên lòng suối không? Chưa không? Tụi bây giờ chẳng biết trong sao. Bị chết đó chẳng quá. Bay bia. Nè, ô đây. Ê bố. Trượt mà chưa bố. Wow, tuyệt vời. Nó chết đó chẳng ngố. Ôi này chuyện mà bọn ơi. Nó chết ho. Ôi. Sao bay bia cho anh em bố thôi. Bay ạ. Chết không bố, chết. Wow. Được làm bố. Số ông con ông mà đã bán 8 đàn tu sĩ nào rồi hốt đó cho bao. Cho nên bọn phụ dưỡng tay nhận nó video play mà phone nó khi cũng thích chưa gom trô phong vâng. Bye bye bye.